mừng quý vị khán giả của đài LittleSaigon TV. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Góc Khuất cùng với Chelsea. Hôm nay chúng ta sẽ có hai vị khách mời đến chúng ta và nói về kỳ trước mình có một cái talk show nói về phở is delicious. Hôm nay chúng ta có hai người diễn viên trong cái vở kịch đó đến với chúng ta. Thank you so much for joining the show. Would you like to tell about yourself to the audience? Yeah, sure. So my name is Hannah Mariah. I'm an actress in the play. I play the triple role of Thuy, Mui, and Danielle. Xin chào quý vị Little Saigon TV. Mình tên là Dustin Vương Nguyễn. Mình là diễn viên của kịch Colonialism is terrible but phở is delicious, đang diễn ở The Chance Theater ở Anaheim. Rất vui được tới chương trình hôm nay. Thank you so much. Last time thì kỳ rồi mình có nói về những người mà viết cái cốt truyện, cái người viết truyện và người đạo diễn. Thì hôm nay như Chelsea có nói mình có hai người diễn viên của cốt truyện này, thì mình nói về khía cạnh của diễn viên như thế nào. So I want to ask you for it's different when you're in the background or behind the scene writing a story or like directing, but as actor and actress of the show, how much different is it like? Yeah, well, I mean, for me, this is my first professional theater show that I've ever done. So this is definitely the largest scale production that I've done in terms of how long the run is and how many shows there are, and the fact that there's a preview run and then opening night and then a month-long run. And then this is also my first front and center leading role in such a small cast for a play. And so that's there's more pressure there because it's the audience is coming and they're coming to see you kind of thing. Right. So I think there's definitely that, but it's also very exciting. I feel really lucky to be in that position. Thank you. Thì Chelsea có hỏi là khi mà mình đóng vai trò của người diễn viên, nó khác biệt với lại vai trò của người đạo diễn đứng sau lưng, khác như thế nào? Thì ở đây cô ta có nói là khi cái này là lần đầu tiên được đóng vai chính trong một mình nói là cái vở kịch rất là nhỏ, thì khi mà đến với lại quý vị cũng xem á, thì những cái mà người ta nhìn về mình nhiều hơn, khi mà khán giả đến xem là tập trung về mình thì nó một cái sự áp lực nó nhiều hơn, nhưng mà rất là vui để mà tham gia trong cái vở kịch này. Và Dustin là một người diễn viên trong đó thì giống như thế nào? Dạ chị, cái kịch này là rất quan trọng cho em, tại đã từ lâu rồi không có nhiều cơ hội cho người châu Á, diễn viên châu Á trong Hollywood. Cái kịch này là rất là vui cho em, rất vui được diễn trong kịch này. Kịch này làm em cảm giác rất tự hào là người Việt. Yeah, thì cái tên phở, thì khi mình nói đến phở là mình biết là Việt Nam rồi. Thì cái đóng cái vai cái chuyện này là khoảng bao lâu? 2 tiếng hả? About 2 hours long? 90 minutes, Yep. 1 tiếng rưỡi. Yeah, thì mà như chị nhớ kỳ trước là we talked about the different story 4 parts? Three parts. Yep. Thì cái lúc mà thờ Pháp vô French, and then the Vietnam, the North, and then the New York, right? So 3 cái giai đoạn đó, nhưng mà mình có 4 người diễn viên, thì mỗi giai đoạn là cùng một người đó, nhưng mà mình đóng vai trò khác nhau hết. So how is it how you have to transform so quick? So you have to be ready. So how is it? Yes, and us too, we're the ones who have quick changes as well. Well, actually, if you come see the production, one of the nice things that we have is we define each time period and setting with music. So the introduction in French Indochina, it's a traditionally French-sounding song, but it's a Vietnamese singer singing it in Vietnamese. And then when we transition to 1999 Ho Chi Minh City, it's Britney Spears' "Baby One More Time," but in Vietnamese, sung by a Vietnamese Did you have singer. that? Yes. Oh. Yeah, and then Wow. transitioning into the third act, which is present day Brooklyn at Suboy. Yeah, Suboy, yeah. Công, Yeah. Suboy. Yeah, Gong by Suboy. And so that's, for me, that helps me transition the mindset of okay, we're out of French Indochina now. Now we're in 1999. Okay, now we're in present day. So that really helps. That's different. Yes, Very cool. definitely. Còn đối với em? Mấy nhân vật của em rất khác biệt với nhau. Trong cái phần thứ nhất, trong cái thời kỳ thực dân Pháp, nhân vật của em rất khó chịu, rất nghe lời người thực dân Pháp. Rồi trong phần thứ hai, nhân vật của em thay đổi, rất vui vẻ, thích nhảy đầm.
Rồi phần thứ ba, em là người quản lý trong cái nhà hàng sàn, thì em phải tầng lớp cao một chút, classy một chút. Wow. Thì nãy mình để thông dịch lại cô diễn viên của chúng ta thì nãy có nói là Chelsea hỏi là khi mình thay đổi quá nhiều, tại vì cuốn truyện cái vở kịch này có 3 phần lận, bắt đầu miền Bắc và miền Nam, từ miền Bắc rồi đến miền Nam, rồi cái phần đoạn thứ ba là ở bên New York. Thì 3 cái phần đoạn này á, là khi mà mỗi như là mình nói là mỗi cái từ nhạc nó lên, là phần đầu tiên là có những như mình nói nhạc Pháp nhưng mà người Việt Nam là người hát, và phần thứ nhì là khi mình nói về từ Bắc qua Nam á, thì là cái nhạc rất là dễ thương là của Britney Spears là Baby One More Time, nhưng mà hát bằng tiếng Việt Nam thì là cái người dịch ra là hát bằng tiếng Việt Nam, nhưng mà cái nhạc đó là nhạc cũng là của Britney Spears nhưng mà dịch ra người Việt Nam hát thôi. Rồi cái phần đoạn thứ ba là của Suboy, quý vị nào mà biết rap Việt thì là biết Suboy là một người rapper, cô ta là người Việt Nam, thì nó nằm ở trong cái đoạn thứ ba. Thì nhờ những cái bài nhạc đó để mà nhắc nhở những diễn viên đây là mình là cái đoạn như thế nào, là phải đóng như thế nào. Thì là 3 different characters. Là tôi là một người đóng thôi, nhưng 3 giai đoạn đó là mình là một người khác hết, giống như đầu thai thành người khác, là like reincarnation to different person. Yeah. I mean, we talked about this a little bit too. I think my 3 characters, personality-wise, are like the most similar out of like, you know, we have 4 actors in the cast, and we all have 3 characters each. But like, the 3 that I play, they're all very honest. They're all kind of rough around the edges in different ways and very brazen, but you know, slightly different just depending on the setting, Right. which I really like doing. That's cute. Thì quý vị đây là cô ta đóng cái vai trò, tuy là nói 3 phần đoạn khác nhau hết, nhưng mà cô ta đóng vai cái mình là cái tính tình, cái thần thái nó giống nhau hết, nó thay đổi chút xíu thôi nhưng mà nó giống nhau hết. Nhưng mà đối với lại Dustin thì là khác nhau hết luôn hoàn toàn. Từ một người mình nói là nãy cái phần thứ ba, phần thứ nhì, tại sao một người mà thích nhảy nhót, thích vui, ham vui hơn ha? Dạ chị, tại cái nhân vật thứ hai của em á, thích mấy người đi du lịch, thích mấy người Mỹ đi du lịch ở Việt Nam á, thì muốn friendly hơn với họ, là nó gần gũi lại những người đó hơn, thì cái giai đoạn hết. Nhưng mà khi mà em đóng cái cốt truyện gì đó là những tụi em có cảm xúc được như là nói người Việt Nam, thì cái chuyện phở liên quan đến nó nằm ở cái là mình có tưởng tượng là mình đang ăn phở hay không, hay là cái cốt truyện đó, cái chữ phở nó có ảnh hưởng gì đến mình hay không. You know, when you play the role, you know the title has phở in there, so I know it's very Vietnamese in there, but did that inspire you guys anything at all? It affects you in a certain way or no? Like you put yourself like, oh, I have to be more Vietnamese. You know, it's kind of psychology, play a role. I don't know if that affects anything. I mean, I know that when I first heard the title of the play, I got really excited because, you know, pho has been a really big part of my life ever since I was little. I remember that being one of the first meals that I ate. I was like, you know, 2 years old or something. Cute. And the play like portrays how that's a very personal thing for a lot of Vietnamese people. Like this dish, you know, this soup, it's a comfort food. It's something like families make for us. It's something that, you know, we eat to feel full and feel satisfied and feel happy. So that sort of personal nature is very much present in the play, which I really appreciate. And you know, I have been eating pho a lot more since I got it. Yes, to get into the mindset. Right? Yeah. That affects you in a certain way. Yeah, rất là dễ thương. Thì Chelsea hỏi là khi mình đóng cái vở kịch mình có chữ phở nằm ở trong đó, thì mình có một cái mình nói là một cái cảm xúc hay là cái đồng cảm nào mà mình bị ảnh hưởng đến chữ phở hay không? Là mình có đóng Việt Nam hơn hay không? Hay là mình có bị cái gì đó nó biến thành mình cứ đóng mà mình cứ hơi hợp chữ phở. Thì cô ta nói là một người rất là dễ thương để mà nói là từ bé tới nhỏ tới lớn là mình lúc nào từ 2 tuổi là đã ăn phở rồi. Thì khi mà mình nghe chữ phở mình rất là hào hứng để mà đóng một vai trò nào đó. Thì bây giờ là em đã ăn phở nhiều hơn ngày xưa rất là nhiều. Bây giờ vì đóng vai nhầm mà đi thực tập mà đi cast, đi như quý vị cũng biết là đi mình muốn chạy show mà mình muốn đó, thì bây giờ mình cũng phải tập ăn phở nhiều hơn. Mỗi cái vở kịch nào đó là mình cũng phải suy nghĩ đến phở. Còn như đối với em thì nó ảnh hưởng như thế nào đối với em? Cái kịch này là rất đặc biệt, tại kịch này nói về phở, nói về người Việt. Không có nhiều kịch mà viết bằng tiếng Anh
mà nói về cái chủ đề này. Cái này làm em rất tự hào là người Việt. Em mới đi mua cái áo dài mới á, để mặc sau khi diễn xong để đi gặp khán giả. Dễ thương quá ha. Vậy là do you own áo dài? Are you gonna wear áo dài? Yes, I'm gonna be wearing them on I'm gonna wear it opening night. I'm gonna wear it on. We have AAPI night specifically for like AAPI community. So I'm definitely gonna wear it those 2 nights, and maybe I'll wear it some more. I don't know. We'll see. But I do love my áo dài. I wear mine every night. Good, yeah. But it's tiring. Yes. Yeah, it is a little bit. I mean, You cannot eat phở with áo dài. yeah, no, exactly. And then my parents, they went to Vietnam just last month, and my mom got me a shirt with like a little pho bowl with a face on it, and a sriracha bowl with a face on it, and it says like, "We're made for each other." Oh, that's so cute. So she gave me that, being like, "You can wear that for the talk backs afterwards." I'm like, "Okay." So I wear that, and then the áo dài I'll wear on special occasions. That's so cute. Thì có một người mẹ của em đã mua cho em một chiếc cái áo mà để là we're made for each other. Đóng câu là we're made for each other, mà này we're made for each other. Thì cái hình nó có một tô phở kế bên vậy, một cái hình rất là dễ thương. Thì chắc ngày hôm đó em có thể mặc áo đó. Nhưng mà quý vị nào mà muốn xem, muốn biết ngày hôm đó, ngày buổi diễn, chắc nhờ hai em nói là thêm một lần nữa. The time and the date of the event. Or how do you go on to search the event or the movie time, the theater time? Quý vị có thể thăm trang web chancetheater.com để mua vé cho cái kịch. Kịch này toàn bộ là bằng tiếng Anh. Thì nếu có những quý vị mà hiểu tiếng Anh được thì quý vị sẽ thấy kịch này rất là hay. Yeah. Thì last time we talked about the show, and I brought up something like, do you think it's related to politics? So I don't know but that's a director thing, and that's a playwright thing. And for as actor and actress of a show, I don't know, you feel like, is it politics related or is it very cultural? Well, it's colonialism. Yeah. I mean, I guess that depends on your definition of politics, you know? Like we don't really get all into like party stuff or election stuff. So in that way it's not about politics, but I mean, I suppose in the way that politics has affected culture, you know, like you were saying, the colonialism is in the title, you know, so it does address that history of colonialism in Vietnam and how that's affected the people and the culture and the food, like with the focus on the food, but also recognizing the cultural impact. But I think it's related to politics in the way that like culture is related to politics, but not necessarily, you know, the way you typically think of when it's like voting, campaigning, that kind of stuff. Yeah. Cái kịch này có chỉ trích chủ nghĩa thực dân mà một cách mắc cười, một cách vui vẻ. Ok. Dạ, Trang sẽ có hỏi là nếu mà quý vị nào mà có xem show kỳ trước thì Trang sẽ có hỏi cái người viết kịch và người đạo diễn phim là nó có liên quan tới chính trị hay không. Thì hôm nay Trang sẽ cũng hỏi một lần nữa nói với hai người diễn viên, thì khi mình đóng vai trò này mình có cảm nhận hay là mình có cái mình nói giống như mình nói là mình có feel được nó có liên quan tới chính trị hay không. Thì hai bạn trẻ của chúng ta nói là cái tựa tên nó có một chữ chính trị trong đó, nhưng mà mình đóng cái vai trò thì nó không có chính trị như thế nào. Vì thực sự là cái này nói về cái văn hóa, thì cái chính trị nó ảnh hưởng đến văn hóa, nhưng mà khi mà mình nói lên cái này nó không có phải đại diện như là mình bắt buộc là ai phải theo chính trị, giống như là không có liên quan tới bầu cử hay là không liên quan gì đến mà nó một cái sức mà ảnh hưởng nó, nhưng mà mình nói về văn hóa rất là nhiều hơn. So it's more a cultural thing. Yeah. And that's, you know, I mean, like the title is already. Yeah. That's why I skipped that part. Sometimes for us, delicious. So it makes it feel more like, focus on the good part. Right. And I don't know if they're like, I know it's not easy to play on stage. I mean, so how do you guys practice throughout this? And if you mess up, it's different. It's more hard, more difficult. Because you guys do live on stage. Yes. Yeah, So- it's not like film where you're like, oh, we can just redo it until we get the right take. It's like I mean, I think theater and all of us have kind of been trained to this. You just kind of go with it. You find something that works, you know, even in the preview performances we've had, like a prop got set in the wrong place, so you just do without it. Right. Yeah.
the other night, Casey, one of our co-stars, He just kept dropping he kept everything. dropping carrots. He's supposed to be chopping carrots, and they just kept falling. Like 3 carrots fell off the table, but it was funny, and it was supposed to be a funny scene. So you just make it work, you know. Wow, let me translate that. Thì Chelsea hỏi á là vì cái này là mình nói là vở kịch, tại họ quý vị đây cũng thấy là hai diễn viên ở đây và những diễn viên khác không phải là đóng mà quay trước như những bộ phim mà ra mắt trên rạp là một cuốn phim, nhưng mà đây là mình đóng trực tiếp, là mình đóng trên stage, trên sân khấu luôn. Thì Chelsea hỏi là cái sự áp lực đó hay là những cái khi mà mình sợ mình sai mình làm như thế nào. Thì ở đây là mình nói là khi mà mình sai hay là mình có những cái vấn đề như là gì mà nó trục trặc chút xíu, mình cứ tiếp tục, nó là cố tình mình làm cho nó vui thôi, chứ mình không phải mà mình là là phải sai là đóng như action quay lại từ đầu hết, nhưng mà mình cứ tiếp tục go with the flow. So that's interesting. It's nice because you guys are trained in a way. Yeah. You guys are more brave than people who are cut action. You know, you guys go with the flow. So how is it for you? Have you ever messed up? Oh yeah. How is it? Yeah. Nếu làm sai thì phải tiếp tục go with the flow thôi. Không có dừng lại được, không có làm lại được. Nhưng mà đâu có hay biết đâu hả? Không. People don't know, right? No, not really. No, usually not. I mean, they unless it's like the second or third time they see it, and then they'll be like, you did that differently, but then you can just be like, oh yeah, you know, Yeah. place change, all that kind of stuff. Oh yeah. Take it till you make it. Yeah. Yeah. There you go. Yeah, perfect. Yeah, wow. Khi mà ở đây mình sai mình cũng vẫn tiếp tục thôi, như Chelsea có nói đó. Quý vị nào có thể là quý vị nào mà xem nhiều lần lắm sẽ biết được những cái sai, nhưng mà quý vị nào mới xem thì không biết sai đâu. Nhưng mà cái này là mình coi vui, là tại vì thực sự very proud of you guys to be on stage doing live. It's like live stream. Yeah. So what are the reactions when you guys hear like the laughter of people, the audience laughing? Does that give you more motivations? It does for Yeah. me. I don't know about you. Yeah. Yeah, definitely. Like having the audience reaction is really nice. It makes us feel, oh, we are funny. Yes. No, exactly. Like the other night, we had a really full theater, and there was this one woman in the audience that you could just hear her every time, like when something would happen, and she'd be like, oh my god, no! Or something good would happen, she'd be like, yeah, you tell him! And it's like, and some people, think of that as rude or like being an intrusion, and to a certain extent it can be, I think, if you're doing it too much, but I mean, for me, I liked hearing it. I'm like, oh, Yeah. good, we're doing something right. Wow. She's reacting the way we want her to. Yeah, thì khi mà mình có vở kịch như mình xem nói có một người khán giả họ đến cái cô ta đến coi thì những chuyện gì mà xảy ra trên sân khấu thì cô ta là phản ứng, giống la lên nói làm này làm kia hay quá hay là kia đó. Thì đối với những người thì họ coi họ thích sự im lặng, họ sự quiet, tại coi theater quen rồi. Nhưng mà khi mà mình đến đây mình coi trực tiếp á, thì mình cần cái đó, mình cần cái năng lượng đó để mà ủng hộ chúng ta thêm. Thì mình trên sân khấu, tuy là nói sân khấu thôi nhưng mà mình đang đóng thôi, nhưng mà vẫn nghe được những khán giả ở dưới họ nói gì, họ chửi gì. Thì khi mà họ không thích mình cũng nghe, mình cũng buồn, phải không? You can hear it if you will like try to boo or something. You can hear it too. But when people laugh, you can hear it too. Yeah. So is there anything time that you feel like you're discouraged by anyone? I mean, we haven't had any Good. boos yet. Good thing. Thank God. But even just like when people are quiet or like only 1 or 2 people laugh, that can be a little bit like, but you just gotta keep going. You gotta put that to the back of your mind. Phải tiếp tục diễn thôi. Khi mà khán giả mà im lặng quá thì mình cũng tiếp tục, nhưng mà thực sự cái này là mình nói là đóng trực tiếp cho nên mình cần sự phản ứng rất là nhiều. Quý vị càng vui càng mừng càng vỗ tay thì những tài tử diễn viên thì sẽ có cái hào hứng để mà đóng thêm hơn nữa thì làm vui hơn nữa. Thì có một lần nào you guys went outside of the script, you guys went crazy because of the energy? Never outside of the script, but sometimes you have to like let something sit for a little while. Phải đợi cho khán giả cười xong mới tiếp tục. That's true. Because sometimes when we're too loud, the audience too loud, we cannot hear what you guys are saying. No, exactly. Like that same night with the full audience, I had a line where I talked about pho 79 in Garden Grove, and when I brought that up, like some people were just like, wow, wow. And so I had to go really slow because the line's like pho 79, Garden Grove, Orange County, California. So every time I was saying something, they were clapping. So like Garden Grove, woo! Orange County, woo! So The pageant. I had to just wait. That line took a very long time. Wow.
Và quý vị cũng thấy rồi, thì khi mà mình đóng trên sân khấu mà mình đóng vai live trực tiếp luôn, nó khác biệt rất là nhiều. Thì Chelsea rất là cảm ơn hai bạn đã đến với chương trình mình nói về những cái đóng vai trò đó. Thì ngoài ra đó còn cái những gì vui, any story, funny story to share with the audience? Do you ever wear something like wrong or something, you know, or I don't know, anything fun to share with the story, or anyone that touched your, you know, when you play, any audience like give you something like the best energy ever? You got any? Or after the show, they give you flower, roses, anything? Actually, like my one of our co-stars, Chloe, her friend who came down brought flowers for Chloe and then also brought flowers for me. So that was very sweet. That was like the Yeah. first time I'd gotten flowers after a performance in like years. So that was very sweet. Yeah, you for guys her to deserve do. that. Thank you. Yeah, thì Chelsea có hỏi là mình có những cốt truyện hay là những gì đó mà mình giống được bông hay không? Thì ở đây mình có nhận bông nhưng mà của người bạn đi diễn chung có được người ta tặng hoa thì tặng ké cho mình. Nó tặng ké thì và nó là được tặng chung luôn, nhưng mà như Chelsea thấy là những người như là diễn viên nên ai cũng nên có một sự mà mình ủng hộ tinh thần, hay là những cành hoa hay những bó bông để mà ủng hộ thêm. Vì như Chelsea nói, đóng kịch mà trên màn sân khấu nó rất là khó, vì mình không làm sai, mình làm sai thì cũng may mắn là không có mình nói là obvious để mà cho quý vị mà thấy rõ, nhưng mà họ đã try rất là nhiều. Họ phải là mình nói là you guys work so hard, you guys try so hard to, when you guys are on stage, you have to forget everything, leave everything behind, and be that person who you're supposed to be. So have you ever take like personal thing, like you guys have like sad days, and when you have to go on stage, you have to be a happy person? Yeah. How hard is it? Kind of hard. You had those days. Yeah. Yeah, I think that's just part of the job. You just have to do honestly, it. I Yeah. think that is a little tough because like it could be like minutes before a performance, you're like looking at something or checking on something on your phone, you know, phone nowadays, and you have to be like, oh, okay, I don't love that, but you just can't focus on it in the moment, and you've just gotta immerse yourself in being someone else who doesn't even know that that's happening. So Right, Yeah. and you can't share it or you can expose that you're sad, you know, or any personal thing. Thì ở đây là Chelsea hỏi là nếu mà mình giống ở đây mình nói đóng trên màn sân khấu mà trực tiếp mà lỡ chi mình có chuyện tư của mình không được vui, những cái chuyện mình khá không hay đó mà mình phải lên vai trò mình đóng vai là người rất là vui, thì Chelsea hỏi là hai bạn ở đây là mình phải làm như thế nào? Thì ở đây là mình nói là vì vai trò cái này công việc của mình mà, thì khi dù cho mình có những chuyện không vui mình lên đó mình phải bỏ hết, mình phải làm một vai trò là mình là người diễn viên ngày hôm đó. Thì nó không có dễ chút nào hết, nhưng mà vì mình đam mê, your passion for your job, mình phải bỏ hết tất cả, mình phải tiếp tục mình đóng vai trò của mình. That's very, I know it's everywhere. You have to go. You cannot take personal things to work. yeah. But acting is not easy. You don't have. It's like a poker face. Kinda, yeah. Thì khi mà em đóng vai trò như vậy, đối với em là mỗi cái vai đó em phải tập bao lâu? How long you have practice time? How long does it take you to practice your role? I mean, that really depends, you know. It depends on how much time like you're kind of given to prep. Wow, really? Yeah, I mean, like for us, the rehearsal process was what 4 or 5 weeks for this one. Khoảng một tháng, one month, Yeah. khoảng 16 đến 20 tiếng một tuần. Wow. But I mean, you know, your like voiceover work, like what's your turnaround time for that? Oh, very quick. Em cũng là diễn viên lồng tiếng luôn. Oh, you want to try something? Are you ready? Okay. Yeah, lồng tiếng gì cũng được hết á. Cho những cái vai trò mà xưa em lồng tiếng đó, thì em lồng tiếng như thế nào? Ví dụ có mấy cái vai trò mà quái vật á, phải đổi cái tiếng nó làm xấu một chút như vậy à. Wow. Mà nguyên cái show luôn em làm hết vậy thì how does it hurts your voice box? You know, like your voice, your throat. Does it affect you when you change voice? Like more harsh? Làm cái này cũng rất khó. Yeah. Yeah. Rồi em có làm những dự án lồng tiếng cho phim bộ đại Hàn nữa. Really? Yeah. Rồi khi em trong cái phòng ghi âm á, em phải coi cái miệng của cái nhân vật, làm sao mà cái lời thoại nó phù hợp với cái miệng của nhân vật. Cái đó rất là khó luôn. Nhưng mà cái đó là hình như chị nhớ là những cái đó không có tập trước, chỉ có đẩy vô là em phải lồng tiếng thôi. Yeah, không có giờ để tập.
Wow, là một người đây mà diễn viên đóng trên stage mà phải là diễn viên lồng tiếng. Thì quý vị nào mà xem phim Hàn Quốc, phim Hồng Kông, những phim đó là phim Mỹ mà đổi tới Việt Nam hay những vai trò đó là có thể là Dustin đã từng đóng những vai trò đó để mà lồng tiếng cho quý vị xem. Thì is that your passion as an actor? Or what is your passion? Cái đam mê của em là như thế nào? Đam mê của em là diễn xuất. Em có ước mơ một ngày em sẽ trên màn ảnh. Sau khi em xong với cái kịch này, em có ý định ký hợp đồng với một công ty tài năng để lấy thêm cơ hội điện ảnh. Rất là thấy thì một người rất là đam mê mà em đã từng làm diễn viên mà lồng tiếng rồi và đóng bây giờ trên vở kịch nữa, thì nó có nhiều cái cơ hội cho em hơn để mà đi xa hơn. Good luck and congrats. How are you? And do you have any future plans, or is your goal is to become an actress? I mean, that's like my dream of dreams, is to be a full-time working actress. But like I've got my day job, and then I've got acting in the evenings, and I'm really happy with that right now. So I mean, after this play is over, I really want to audition for more plays at this theater, The Chance, because they're a really great community. They're very it's like a family, because like all the founders and like administrative staff, like they've all known each other for years and worked together for years, so it's a very welcoming sort of community. I mean, technically I've met the co-founder / our co-star Casey. Technically I met him first when I was 13 years old. Wow. So there's like history there, and so I definitely want to audition at another production there. For now I'm just kind of seeing where roles and people I meet and different things I get take me. Wow, thank you. Thì cô diễn viên của chúng ta đã có một cái công việc ban ngày rồi, công việc chính rồi. Còn như mình nói gì đóng phim hay là những cái đó là một cái công việc phụ mà giúp, nhưng mà ước mơ của em là tương lai em còn muốn đi xa hơn nữa, là giống như là mình nói khoảng thời gian bây giờ mình vừa đóng vai trò của cái bộ kịch là Phở Delicious, nhưng mà vẫn còn đi audition, là mình nói đi casting cho những cái vở kịch khác nữa. Thì cái cơ duyên mà em đã gặp cái người mà đóng chung với lại em là lúc em 13 tuổi, là nó đóng chung là Casey, là cái người co-stars, là cũng như là một người là đã trong cái ban tổ chức để mà dựng lên những cái bộ cái vở kịch này. Thì là cái ước mơ còn đi xa rất là nhiều. Thì I know you guys will go further than that. You know, you guys have a long way. Oh, thank you. I know, you guys are so young. And then I had my dreams, but I'm old now. Chị còn trẻ mà. Oh no, I'm not older than you guys, but I'll pursue somehow. I don't know. But thank you again. And I understand being passionate, it's not easy. You don't know how to say no. Yeah. And opportunity come and they go, but you have to know, what to hold on. And I know you mentioned you have a different job, or your day job. Yes. And you also have other things too. How do you manage your time? See, when you're passionate, you can't say no. You don't want to say no. No, exactly. Thức khuya. Đó, thì theo câu hỏi là khi mà mình có công việc chính của mình rồi và mình chạy theo cái đam mê của mình, thì mình phải phân phối cái giờ giấc của mình như thế nào. Thì đối với Dustin là không có được ngủ khuya luôn. How about you? Well, for me, for acting, it's always been like an outlet. Very rarely does it feel like work, or the kind of work where you're like, I gotta buckle myself down and do it. I like, at the end of the day, I'm like happy to go to a place where I get to act and build something creative like that. Like, it doesn't feel like work. So I think that's part of it. People are like, you should like settle down, relax. I'm like, I am relaxing. I'm just doing a lot of stuff while I'm relaxing. Good stress. Yeah. When you're stressed but you're happy, what you do, it's called good stress. Well, I say Yes. that when I go crazy all the time. Oh yeah, exactly. Cái ngành này có lúc rất là cực khổ, không có ổn định, không có gì đảm bảo hết. Nhưng ngành này là đam mê của em, thì mỗi ngày em thức dậy em muốn tiếp tục cố lên. Em không bỏ cuộc được dù trở ngại gì xảy ra. Thank you. Cái mà chị muốn hỏi là nói về I will speak English too, so I understand my question. That way I don't have to translate. Oh, thank you. But I'll translate to the audience. We're Vietnamese, and our culture, we all, parents want our kids to be in the medical field or something else, But here we are, so passionate with the media. How is it when parents see that? When you tell parents, most parents are very supportive.
But we still have a number of parents who are like very traditional. Like it's not like they don't want us to be in the media, but they're afraid of scandals. Yeah, You know, sure. so how supportive are you? You know, or when you expose to your parents, like this is what I want to do. How are their reaction? Yeah, well, so I studied engineering in school. Good. Yep. My new job that I'll be starting soon, my new day job, is an engineering position, Right. and that's a good thing. My parents, they have always been happy that I found joy in acting and I had an outlet in that. But you know, the biggest thing they said was, we don't want you to struggle. That was their biggest concern. It's like, we don't want you to struggle. And I do think that like the starving artist thing can get romanticized a lot, where it's like, oh, I'll like live in a house with 7 friends and we'll just be eking by, but at least we're creating something we love. But you know, there is value in like having a little bit of security where you can still have time and have resources to do the things that you love doing. You know, it doesn't have to be feast or famine. I think there is value in like having a little bit of like sensibility, not too much, because then you wouldn't be acting at all. But yeah, having a little bit of that to help feed your artistic side. And my parents, like, you know, now that I have that enough stability to feed that artistic side, they're very supportive. They're gonna see the show like 4 times, I think. Yeah. They've already seen it once, and they're gonna see it again Saturday, and then see it on AAPI 9, and they're gonna see it when the aunties come. So Let me translate that. Thì Chelsea hồi nãy Chelsea có nói là khi mà người Việt Nam chúng ta, đâu ai muốn con cái chúng ta phải đi theo ngành nghề như mình nói là nghệ thuật, thì ai cũng muốn con cái chúng ta đi theo nghề ngành y hay là những ngành gì đó mà kiếm tiền. Thì mình ai cũng biết mà khi mà nói là nghệ sĩ hay là thì không có ít ai biết đến sợ con cái mình cực khổ và không có tiền. Thì Chelsea có hỏi là khi mình nói với cha mẹ mình có được cái sự ủng hộ hay không, thì có rất là nhiều phụ huynh rất ủng hộ con cái mình dù cho làm việc đó, nhưng mà có một phần nào đó có những phụ huynh họ sợ con mình, như là Chelsea sợ như là dùng cái chữ scandal, là khi mình nói về tiếng tăm, nói về media thì quý vị cũng biết rồi là có nhiều tiếng tăm lắm, mình còn hơn là làm dâu trăm họ nữa. Thì Chelsea hỏi là khi mình nói với cha mẹ thì cái sự ủng hộ nó như thế nào. Thì em đây có nói là em đang học nghề engineering là kiến trúc sư, phải không? Engineering. Kỹ sư. Thì kỹ sư ha. Thì những Chelsea không dịch được chữ rõ nhưng mà quý vị nào biết là engineering rồi. Thì em đã sắp tới em sẽ có công việc mới là bản thân em là engineering. Thì cha mẹ rất là ủng hộ từ nhỏ, là khi mà em đi đóng rồi thì cha mẹ rất là biết em tìm được cái sự vui mừng ở trong đó, là cái sự đam mê, thì lúc nào cha mẹ cũng ủng hộ hết. Nhưng mà không có ai muốn con mình như là mình nói là đói hết á. Thì nhưng mà cha mẹ có nói em là miễn sao em không có bị đói khát hay là gì đó khi mà em đi làm con đường mà em thích. Thì tuy cha mẹ nói những lời có chữ ủng hộ trong đó, nhưng mà sau này khi mà em đóng vai trò vở kịch này sắp đến thì ba mẹ đã sẽ coi theo lần thứ 4 để mà theo ủng hộ tinh thần cho em. Thì cái đó là rất là hạnh phúc khi mà mình nói là dù là người phụ huynh, người cha, người mẹ, mình không muốn con mình muốn con mình có cái nghề nghiệp ổn, nhưng mà mình vẫn ủng hộ tinh thần cho những con mình. Very happy, you know, very blessing. Còn đối với em ở đây thì sao? Đối với em rất là may là ba mẹ em hỗ trợ em. Ba mẹ em thường đi coi show của em rồi hỏi thăm về công việc em. Ở ban đầu ba mẹ em có ngại một chút, mà sau khi thấy em thành công trong việc, ba mẹ em rất tự hào. Thì em là tiếng em đẻ ở đây. Dạ. Nhưng mà tiếng Việt em nói rất là rành. Cảm ơn chị. Em phải học siêng năng lắm mới nói chuyện như vậy được. Thì cái đó là chị nói là thực sự luôn, cái là một cái mà cha mẹ rất là hãnh diện vì con của mình chạy theo đam mê. Rồi em đóng không phải sau này em chỉ đóng cho Mỹ thôi, em thấy về Việt Nam em đóng những vai trò bên phim bên Việt Nam và rất là cần nói tiếng Việt. Thì this is a opportunity for you. You know? Thì and for you, you guys will both go further into your career. You know, you have a job already, so that's nice. It helps support you. No, exactly. That was one big thing. Is like, you can take some of your income and then enroll yourself in an acting class, get yourself new headshots. Like, having your day job doesn't have to be a bad thing. You can like reinvest it back into your art. You know? Thì khi mà mình có một cái sự nghiệp ổn định của mình rồi đó, mình có thể dùng cái tiền lương của mình để mà nuôi cái công việc, cái đam mê của mình. It's just like you pay off for the other one, you're nurturing it.
Yeah, thì tương lai sắp đến tụi em còn có những cái ước mơ gì nữa hay không? Any other future plans besides, you know, all of this? I know you're going for casting or other things, auditioning. How about you? Em ước mơ em sẽ là vua của Hollywood, Oh, King of yeah. Hollywood. You see the Oscars? Yeah, Yeah. Hoàng Kế Huy. Yes. Oh my God, so good. Yeah. Yeah. Everything, everywhere, all at once. Oh yeah, In 100%. the future, you never know. Give me chills, you never know. Yeah, thì khi mà mình chạy hết trơn, mình chạy theo đam mê của mình á, chase after your dreams, you don't know what you get. At least you get something out of that. Yeah, Or you learn. Yeah, and I think entertainment especially puts like a huge emphasis on doing a lot of stuff when you're really young. Yeah. And it's like by the time you're 21, you're like over the hill. Yeah, It's like, rồi. Do you guys sing or you guys dance? Other Yeah. things? Oh, Yeah, talk about that. Em là cái đặc biệt của em là nghệ sĩ đa nghệ. Em diễn xuất ca và múa. Tiếng Anh gọi là triple threat actor. Wow, I'm like. So let's talk about that. So you sing too. Yeah. Đây là một người diễn viên mà hát được, đóng kịch được và nhảy được luôn. Yeah. You want to sing something like 30 seconds? karaoke. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby, trust in me when I say I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby, let me love you. Wow. Do you guys have your Instagram? Say it right now. Tell the Yeah. audience. I don't. Or Facebook. No. Xin quý vị theo dõi em. Cái Instagram của em là @DustinVương_Nguyễn và cái Twitter của em là @DustinVNguyen. Well, you never know. You might find Yes. people, directors looking for talent. I mean, I do have on YouTube. I have @Hannah_Mariah MARIAH, and then TikTok I have @HannahSingsThings. Actually, TikTok's more of my singing stuff. Your so- turn to sing now. Yeah. Oh, okay. Fly me to the moon and let me dance among the stars. Let me know what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Wow. Two talented people, Oh, thank like you. young people sitting next to me. You see that? You guys have so much talent and so much passion or flames inside of you guys. And yeah, em một người có nhân tài, hai em đều có. You dance too? Or no? A little bit, yeah. Yeah, it's I good. think You a know, little so bit. you have to do. You can do more than that. And one day, you guys can work together again for different things. Yeah. Yeah. So we don't have enough time. So before we end the show, do you want to say? I'm sure you have a lot to say to the audience, but you know, you have to say anything to your supporters or anyone, family, friends, anyone, or wanna your go future, Sure. your future best friend. Cảm ơn quý vị vì đã coi chương trình hôm nay và cảm ơn chị Chelsea vì đã mời chúng em đến góc Khuất hôm nay. Xin quý vị ủng hộ kịch Colonialism is Terrible but Phở is Delicious đang diễn ở The Chance Theatre ở Anaheim. Hy vọng một ngày cộng đồng Việt Nam sẽ có một tiếng nói mạnh hơn. Thank you, em. You don't look Vietnamese at all when I turned over the Really? screen. Có người nói em nhìn Hàn Hàn Quốc. Quốc. Yeah. You too. You don't look Vietnamese. Yeah. So, what do I have to say? I was gonna say something. Oh yes, come see the play. Come Where see. Colonialism is Terrible, but Pho is Delicious at Chance Theater in Anaheim. We'd be so happy to have you. We're very proud of it. Thank you, Chelsea. Thank you, Little Saigon TV. It was so great to be here. Thank you so much hai em. Rất là cảm ơn hai em đã đến với chương trình và chúc hai em luôn luôn thành công và đi xa hơn rất là nhiều với giấc mơ của mình. Cảm ơn quý vị rất là nhiều và nếu quý vị có cơ hội có thể theo dõi hai em trên mạng xã hội hay là đến cái ngày hôm đó để tham gia coi phim, đóng trên stage, đóng trực tiếp luôn. Cảm ơn rất nhiều và cảm ơn quý vị rất nhiều một lần nữa. Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình kỳ sau.